Tại sao trước khi xào mướp đắng, có tên gọi khác là khổ qua, ta nên trần qua nước sôi? A. Cho bớt xanh. B. Cho dễ ngấm gia vị. C. Cho xanh hơn. Hay D. Cho bớt đậm. Tôi nghiêng về đáp án D nhiều hơn. Đây là đáp án cuối cùng của tôi. D. Cho bớt độc. Theo bạn thì mướp đắng khổ qua là một thực vật độc, cho nên phải trần qua nước sôi cho bớt độc. Theo tôi được biết thì trước đây là tôi thì cho nó bớt đắng, cho nó bớt đắng, mà đây thằng nó cho bớt độc thì. Nhưng mà bạn đã chọn D. Bây giờ chúng tôi xin đưa ra câu trả lời đúng. D. Xin chúc mừng.